biết 5 7 5 gạo gạo này là gạo 5 mấy cái trà mà một kinh nhỏ móc lên đắp treo lên một kinh sâu. Ra đây được cảm ơn bạn nhấp tới đó. Di chuyển bên kia tiếp tục. Bây giờ các bạn kênh đi sình không đứng lên không chơi đôi ca được rồi, đứng mép mép kia có cái cầu khỉ, cây có nhiều sình không lên này đồng lạng bỏ tay phải đứng được khó. Về lại xíu mình lên mình có một cái mã kia, cái mã gần vuốt đứng gần thì không thấy nó móc cái dây kinh. Anh chị đi các bạn, đứng đây treo mèo quá. Đây, coi cận cảnh của bé luôn. Đứng vậy nó thoáng dưới cây lùm phút cái đuôi và nó thấy nhõng lên cái bánh xì. Buồn câu bạn thấy đó. Nãy tôi đứng trên cái bờ đó nó phá cây đó. Đó. Đấy làm lại bụng không biết super ô tô máy nghĩa chắc 5 chú kia chú đang chặt cây trà bên kia đó. Kênh này nó vuốt tôi đứng trên đây đó nè. Lựa góc nào đẹp để cho các bạn xem. Kobenko Sumitomo Kobenko Utami vuốt chạy tới đấy. Kobenko đó phá mới vừa nãy ủi cả cây luôn. Kinh giờ đủ cua em chạy đang quơ cỏ mấy cây kinh đó cỏ luôn.
cây mệt, que đầu ủi ịt cái xong. Dạ. Dạ, bữa trước không đi được. Bữa hôm thấy quay phim mắc cắt lúa. Mấy cái lúa chừng nào mới cắt anh? Mai hả? Có đường nào đi xe vô không? Dưới hả? Và cái nó dài, cái que này làm việc lâu. Mai qua đây cũng quay bắt lúa. Có cơ hội thì quay cho bạn xem đấy. Chạy tới. Phá cây tiếp rồi. Đó. Wow luôn, chốc chốc luôn. Chịu luôn. Không có chủ của vườn Thanh Long đó. Đây là tên trụ Long An các anh chị các bạn. Đây xã Tân Phước Tây, Tân Phước Đông, Tân Phước Tây. Các bạn là xã Tân Phước. Đi cô khỉ qua kìa. Ok, đi cô khỉ. Cô bên cô. Trời ơi, lửa cái đất. Có gà các bạn. Vua. Em bên kìa. Chạy tới. Phá cây nữa kìa. Phá cây. Nó quơ cái tràm đó nè. Đó. Wow. Đó, quất luôn mấy cây đó kìa. Đó. Tiếp tục. Kéo cái tràm lên lót dưới. Bự không? Căng cái gào luôn. Trời ơi. Wow. Hết gào quá bự. Em
xuống luôn. Rồi tới. Phá cây luôn.